Dừa không? Không. Chúng ta 105 ít là chúng ta thấy qua những chiếc cộ này xuống, chiếc cộ kia lên. Chiếc kia xuống, chiếc này lên. Có một đường lên xuống nè. Đối với chỗ kia là nó mắc mương, không lên được. Thấy ở trước những đầu luôn, đúng chở ít lúa. Chúng ta thấy hai chiếc máy cắt, hai chiếc máy kéo luôn, một chiếc 82 và một chiếc Kubota 105X. Chúng ta xem là đây 105 đã cắt xong cái ở bên đây rồi. Chiếc 82 đang thả dạt đến bên kia. Đó. Giờ hai chiếc chạy qua thả dạt. Chiếc 105 còn một cái đường bờ nữa. Đây chúng ta xem chiếc 105 cắt lúa ở cái đầu dạt này. Đây là cái mương rất to các bạn. Chiếc 105 này sẽ cắt cái đường bờ mé mương. Chúng ta thấy 105 và Yanmar 82 đang cắt cùng chung một miếng lúa. Chiếc Yanmar để trước rồi các bạn. Chiếc Yanmar kép 82 thả dạt còn kiểu này. Cũng khá này kìa. Hỏng máy luôn. Chiếc 105 chạy phía sau. Chúng ta thấy chiếc 105 này chạy sau với chiếc 82. Đó, chiếc 105 xuống vũng rồi đó. Rồi chúng ta thấy cái chỗ đó là vũng. Không chào, cái vũng này đã cứng rồi. Đây là chiếc xe kéo lúa đang bắt được con gì kìa. Cá. Ôi, con cá lóc to quá.
thì chạy đi theo lúa rất dữ. Còn mọi người chiếc xe cọ lúa chạy kinh quá. Chiếc ở phía tuốt đầu trong kia có một chiếc máy cắt nữa kìa. Ôi, chiếc Yanmar 82 đã bị nghiêng thùng rồi các bạn ơi. Đó, chúng ta nhìn rất xa đã thấy bị nghiêng này. Ôi, lên được rồi, không sao hết. Đất ở đây nó khá lúng. Cái bên chứa lúa bao đó thì nó hơi nặng, đất lúng nó sẽ nghiêng một bên. Rồi bây giờ hai chiếc cùng chạy lên. Chúng ta xem hai chiếc máy cắt cắt miếng lúa miếng lúa RBT này cũng khá trúng. Chúng ta nhìn thấy dàn lúa rất dữ dằn, bông trái rất được, màu lúa cũng rất vàng đẹp các bạn, quá trời lúa trúng. Và hôm nay là tới hai chiếc máy cắt, một chiếc Yanmar ABK 82 chạy đằng trước và chiếc Kubota 105X chạy đằng sau. Chúng ta thấy hai chiếc máy quá to. Đây. Hai chiếc chạy chung cho nên là rất mau các bạn ạ. Yanmar này đã tới đầu. Cái đầu vàng khá đúng, chiếc Yanmar chạy cũng khá nhanh đấy. Rồi chiếc 105X cũng đã chạy tới. Chúng ta thấy chiếc 105 này hàm cắt rất to, phụ bì hết cái đường gốc rạ luôn là tới 3 mét này. Chúng ta thấy là có 6 thanh móc lúa thôi, khá to. Tới 105 mã lực này các bạn, chạy rất dữ, rất mạnh. Máy này quá mạnh, chạy đất đúng là hết chạy luôn, đúng ngập cả bánh xích chạy cũng vẫn được. Rồi đụng hàng với Yanmar là vòng qua luôn. Bây giờ hai chiếc đang chờ thả lúa xuống cột.
Hai chiếc máy cắt đang thả lúa xuống xe cội lúa 105X và Yanmar 82. Rồi chúng ta thấy chiếc 82 đã quay đầu lại. Chạy đi lấy dây lấy bao gì rồi. Chạy không chạy quá dữ. Rồi chiếc 105 đã thả lúa xong và tiếp tục chạy. Rồi chúng ta thấy cái chỗ đó khá lúng, máy sụp lại luôn.